Xin chào tất cả các bạn, Tết cũng đã đến Tết rồi. Thì thôi hát bài chúc mừng năm mới mà tất cả các bạn cùng lắng nghe với tiếng hát của mèo nha. Mình sẽ dùng kỹ năng ca hát khác hay của mình hát cho các bạn cùng nghe luôn nha.